Kính thưa các quý thầy cô trong Hội đồng bảo vệ đồ án tốt nghiệp ngày hôm nay, dưới đây là video mô tả tiến trình hoạt động của đồ án hệ thống rửa xe ô tô tự động mà nhóm chúng em đã tiến hành nghiên cứu và thiết kế trong vòng 7 tuần dưới sự hướng dẫn của thầy giáo thạc sĩ Lưu Vũ Hải. Xin mời các quý thầy cô cùng đón xem. Đây là tổng quan toàn bộ mô hình đồ án hệ thống rửa xe ô tô tự động mà nhóm chúng em đã tiến hành nghiên cứu và thiết kế. Trước hết, để khởi động cho hệ thống, chúng ta tiến hành nhấn nút Reset, sau đó nhấn nút Start. Khi cảm biến 1 xác định xe đã ở vị trí vào của hệ thống xích tải hoạt động đưa xe di chuyển trong suốt quá trình rửa xe. Và khi xe đi qua cảm biến 2, xe sẽ rửa tự động bằng hệ thống vòi cao áp lần 1. Sau đó, khi di chuyển qua cảm biến 3, xe được phun xà phòng toàn bộ bề mặt và được rửa trần tự động bằng hệ thống chổi lắc 1. Khi xe đi qua cảm biến 4, xe sẽ được rửa tự động thân dưới và bánh bằng hệ thống chổi cố định. Và khi đi qua cảm biến 5, xe sẽ được rửa mui, thân trên và đuôi xe tự động bằng hệ thống chổi xi lanh. Tiếp theo, khi xe đi qua cảm biến 6, xe sẽ rửa tự động lần 2 bằng hệ thống chổi lắc 2. Và khi xe đi qua cảm biến 7, xe sẽ được rửa bằng hệ thống vòi cao áp lần 2 tự động để rửa sạch các chất bẩn cùng xà phòng vẫn còn bám ở trên bề mặt của xe trong quá trình hệ thống hoạt động. Cuối cùng, xe sẽ được sấy khô bằng hệ thống quạt sấy cao áp và sẽ rời khỏi hệ thống. Tới đây đã kết thúc toàn bộ quá trình hoạt động của hệ thống